About 4 years ago, I was here to help support the launch of Hydra V. 4 năm trước thì tôi đã có mặt ở tại Việt Nam để vào lễ ra mắt của sản phẩm Hydra V. And at that event, I first saw the beauty of your country and how welcoming all the Vietnamese people have been to me. Và ngay từ cái lần đó tôi đã chứng kiến được vẻ đẹp của đất nước của các bạn cũng như sự chào đón nồng nhiệt của tất cả các anh chị dành cho tôi vào lúc đó ạ. And while I was impressed by that, the thing that totally amazed me is the unbelievable energy that our ABOs in Vietnam have. Và điều mà tôi không thể tin nổi đó chính là năng lượng tuyệt vời của tất cả các anh chị em nhà phân phối của Amway Việt Nam. And so when I was offered the opportunity to come back and help support our newest product, the Signature Select Serum, my answer was absolutely yes. Và khi mà tôi có được cơ hội để quay trở lại đất nước Việt Nam để trong lễ ra mắt của sản phẩm serum tinh chất mới thì câu trả lời của tôi là chắc chắn là đồng ý ạ. And hopefully today, in our presentation, you will see all the exciting advances that Artistry has taken. Và tôi hy vọng rằng trong cái buổi sự kiện ngày hôm nay, các anh chị sẽ nhìn thấy tất cả những điều tuyệt vời mà Artistry đã tạo ra. And with our newest product, Artistry is actually moving to the position of the leader in the skincare business. Và với sự ra mắt của dòng sản phẩm này thì Artistry đã chính thức bước vào vị trí dẫn đầu trong ngành làm đẹp của thế giới các anh chị. And even more importantly, it's going to be in the area of personalized care because we are going to create solutions that are meant just for you. Và một điều tuyệt vời hơn nữa đó là chúng ta đã bước đến cái vị trí của những sản phẩm mang tính cá nhân hóa, đó là tạo ra cho chính các bạn. So when I taught at the university, the one thing I found that was very important is help the audience understand where we are going. Và khi mà tôi học ở trong trường đại học thì điều mà tôi phát hiện ra đó rằng là chúng ta cần phải giúp mọi người biết được rằng mình đang đi đến đâu. And so today I want to discuss these 4 items with you. Và bởi vậy mà ngày hôm nay tôi sẽ chia sẻ với các anh chị 4 cái nội dung ở trên đây. I want us to answer the question, why personalization and how do we personalize? Và điều đầu tiên chúng ta sẽ trả lời câu hỏi là tại sao chúng ta cần phải cá nhân hóa và làm thế nào để có thể làm được cá nhân hóa. Why serums? Tại sao lại là tinh chất? And is Artistry really in the position to take the lead in the industry? Và thực sự là tinh chất của Artistry đang dẫn đầu trong ngành làm đẹp hay không? And then finally what we're going to discuss is our new product collection. Và điều cuối cùng mà tôi chia sẻ với các anh chị đó chính là giải pháp sản phẩm mới của chúng ta. So are you ready to get started? Và các anh chị đã sẵn sàng để chúng ta bắt đầu chưa? Are you ready? Các anh chị sẵn sàng chưa? Here we go! Chúng ta cùng bắt đầu. So, the first item is why personalization? Và cái chủ đề đầu tiên đó là vì sao phải cá nhân hóa? I don't know about in Vietnam, but in America I am very confused. Tôi không biết ở Việt Nam thì như thế nào nhưng ở tại Mỹ thì tôi rất là bối rối. It seems like every product has an ad or a commercial and it ends with and personalized for you. Có rất nhiều sản phẩm, hầu như tất cả các sản phẩm đều có một cái sự quảng cáo rằng là sản phẩm của chúng tôi là cá nhân hóa dành cho các anh chị. But it just seems like talk. Nhưng mà hình như đó chỉ là lời nói các anh chị. What do they really know about me? Thì thực sự là họ biết gì về tôi? How do they know what I want? Làm sao mà họ biết là tôi đang cần gì? How can they have a personalized product for me? Làm thế nào mà họ thiết kế ra được những sản phẩm chỉ dành riêng cho tôi? Well, the scientists at Artistry have been researching skin for decades. Và các nhà khoa học của Artistry đã nghiên cứu về làn da hàng thập kỷ. And one of the largest studies we conducted is called the Faces Research Project. Và một trong những cái dự án lớn nhất mà chúng tôi đã tiến hành nghiên cứu đó là cái dự án nghiên cứu về các gương mặt các anh chị. In that research, we were looking to determine similarities and differences in skin based on ethnicity, age, and gender.
Và trong cái nghiên cứu đó, chúng tôi đã nghiên cứu về sự khác biệt và sự giống nhau của các cái làn da về chủng tộc, về độ tuổi cũng như là về giới tính. We utilize state-of-the-art instrumentation to measure skin. Và chúng tôi dùng những cái thiết bị để làm sao nghiên cứu được ra cấu trúc của các làn da. We use questionnaires to understand what the consumer saw, thought, and felt. Và chúng tôi dùng những cái câu hỏi, các cái bộ câu hỏi để điều tra xem là người tiêu dùng người ta nhìn thấy cái gì, người ta nghĩ cái gì và người ta muốn cái gì. And thus we had a comprehensive evaluation of the subject. Và từ đó chúng tôi có một cái sự phân tích tổng hợp từ trong cái dự án nghiên cứu của chúng tôi. We collected data from 12 countries and regions around the world. Chúng tôi đã thu thập cái dữ liệu từ trên khắp 12 quốc gia trên tất cả các vùng của thế giới. And we compiled data for 32,000 subjects. Và chúng tôi đã tiếp cận đến hơn 32.000 các khuôn mặt trên toàn cầu. I think we know a lot more about skin than our competitors. Và tôi biết rằng, tôi nghĩ rằng các anh chị biết rằng là những cái đối thủ cạnh tranh trong ngành về làm đẹp của chúng ta, đúng không ạ? Because in that study, when we began to unpack all of the data that was collected, bởi vì thông qua cái nghiên cứu đó thì khi chúng tôi giới thiệu tất cả những cái kết quả trong cái quá trình nghiên cứu đó ấy, we determined that over 97% of the women had more than one skin concern. thì chúng tôi phát hiện ra rằng 97% người phụ nữ trên thế giới có hơn một vấn đề quan tâm về da. And those main concerns that we collected from around the world were as follows. Và những vấn đề chính mà chúng tôi thu thập trên toàn cầu là những cái vấn đề như sau. There were concerns with dry, dehydrated skin. Họ có vấn đề về làn da khô. Skin that lacked luster. Và họ có cái vấn đề về làn da không đều màu. Concerns with dark spots. Và họ có vấn đề về đốm nâu. As well as wrinkles and sagging skin. Cùng với vấn đề về nếp nhăn và sự chảy xệ. This was major. Và đây là điều chính. Because it impacted every layer of the skin. Bởi vì là tất cả những cái vấn đề này nó đang bị ảnh hưởng vào tất cả các tầng của làn da của chúng ta. To solve these problems, we were going to have to rehydrate skin at the highest level. Và để mà giải quyết những vấn đề này thì chúng tôi có cái giải pháp để tăng độ ẩm cho cái tầng trên, bề mặt trên cùng của làn da. In the middle layer of skin, we are going to have to determine how do we brighten it and address the spots. Và ở tầng giữa của làn da thì chúng tôi phải giải quyết những vấn đề là làm thế nào để cho da đều màu, sáng màu hơn cùng với cách xử lý các cái đốm nâu. And then the hardest challenge. Và cái tầng khó nhất cuối cùng. How are we going to address the lowest level of skin, where wrinkles and sagging start? Làm thế nào để chúng ta giải quyết những vấn đề ở tầng sâu nhất của làn da, đó chính là nếp nhăn và sự chảy xệ. This was going to be a big challenge. Và đây chính là một cái thách thức rất là lớn. Now let's bring it a little closer to home. Và bây giờ chúng ta hãy đến với những cái gì gần gũi hơn với gia đình của chúng ta. I told you we were going to be studying skin and how it varied based on age. Và tôi đã chia sẻ với các anh chị là chúng tôi nghiên cứu về làn da dựa trên độ tuổi này. Based on the data from thousands of aging women, we have these following charts for you to evaluate. Và dựa trên hàng nghìn những cái kết quả từ những người phụ nữ từ châu Á, chúng tôi có cái kết quả như sau. And you can see in this upper graph, it represents wrinkles. Và chúng ta nhìn lên cái biểu đồ trên là biểu đồ A ấy, thì chúng ta có vấn đề về nếp nhăn. All of these charts look at ages between 20 and 60 years old. Và tất cả những người được nghiên cứu này nằm trong độ tuổi từ 20 đến 60 tuổi. From all Asian women. Từ tất cả những người phụ nữ ở châu Á. We see in this that while wrinkles are a concern at the early age, và chúng tôi nhìn thấy cái kết quả rằng là người phụ nữ châu Á thì có vấn đề về nếp nhăn ngay từ những tuổi còn trẻ. It's at about the age of 40 where there's a rapid increase in the concerns about fine lines and wrinkles. Và từ sau độ tuổi 40 thì cái vấn đề về nếp nhăn này càng ngày càng tăng cao hơn. Now, alternatively, và trong khi đó, this lower graph looks at spots, an uneven skin tone. Và ở cái biểu đồ B thì chúng tôi nghiên cứu vào cái sự không đều màu của làn da và các đốm nâu.
The most rapid increase in concern is between the ages of 20 and roughly 35. Và cái tốc độ mà các cái vấn đề xảy ra về đốm nâu và không đều màu thì nó xảy ra từ 20 cho đến 35 tuổi. And then it does continue to increase, but at a much slower rate. Nhưng mà sau cái độ tuổi 35 thì cái tốc độ đó nó chậm đi dần. So this data is clear. Và cái con số này, cái dữ liệu này rất là rõ ràng. What is going to concern the woman the most in her 40s is very different from a woman in her 20s. Các cái vấn đề về làn da của người phụ nữ ở tuổi 40 thì khác rất nhiều so với vấn đề của làn da phụ nữ ở tuổi 20. In your 40s, you're going to be more worried with wrinkles, while in your 20s, more worried about spots and uneven skin tone. Ở những tuổi 40 trở đi thì họ có nhiều vấn đề hơn về nếp nhăn, nhưng ở tuổi 20 thì họ quan tâm nhiều hơn đến cái vấn đề về đốm nâu. So is there a difference in women's needs at different ages? Thế nên các anh chị có thấy sự mối quan tâm vấn đề khác nhau về da của phụ nữ ở độ tuổi khác nhau không ạ? Right. Now our research didn't stop there. Và cái nghiên cứu của chúng tôi thì không dừng lại ở đó. In actuality, what we found is that there is an interrelationship between all 5 of these skin concerns. Và chúng tôi đã phát hiện ra rằng có mối tương quan giữa 5 cái vấn đề về làn da của phụ nữ mà chúng tôi đã nghiên cứu ra. And I'll give you 2 examples. Và tôi sẽ lấy 2 ví dụ cho các anh chị rõ hơn. There's a relationship between what's H, which is hydration, and W, which is wrinkles. Có một mối tương quan rất chặt chẽ giữa về sự thiếu nước của làn da với nếp nhăn. Most often when skin is dehydrated, that's when you get dry, tight feeling skin. Khi mà làn da của chúng ta thiếu nước thì sẽ khiến cho da của chúng ta bị khô và bị căng. But after years of having dehydrated skin, you now have an increased probability of early onset of wrinkles. Và nếu chúng ta duy trì cái tình trạng da thiếu nước này trong nhiều năm thì sẽ dẫn đến cái vấn đề có cơ hội khả năng rất lớn xảy ra là nếp nhăn sẽ xuất hiện. And thus there's an interrelationship between those 2 factors. Đó chính là sự mối liên quan giữa hai cái yếu tố này. One, the hydration is early in life. Một, đó chính là sự thiếu nước của làn da. And 2, the wrinkles will be coming sooner to you. Và sẽ dẫn đến là các nếp nhăn sẽ đến sớm hơn với chúng ta. In the second example, it's a relationship between sagging skin and wrinkles. Và một cái ví dụ thứ hai đó là ví dụ liên quan giữa nếp nhăn và sự chảy xệ. In these situations, we're looking at the deepest layer of skin. Và trong cái tình huống này thì chúng ta đang nhìn vào cái tầng sâu nhất của làn da. And the basic building blocks that help support the skin, yet allow it to be flexible. Và ở dưới cái tầng dưới đó có một cái lớp để giúp chúng ta làm đàn hồi và nâng đỡ làn da của chúng ta. And a breakdown in both of these areas can cause both of these problems. Và khi mà cái lớp đó bị đứt gãy hay bị sập xuống thì nó sẽ diễn ra cả hai, nó sẽ gây ra cả hai cái vấn đề này. So when I asked you, do we understand enough about skin and artistry? Và các anh chị, tôi muốn hỏi các anh chị rằng là các anh chị có hiểu về làn da đủ nhiều để có vẻ trong Artistry không ạ? And we look at our data that shows that women most often, 97% of the time, have more than one skin concern. Và chúng ta thấy là trong dữ liệu chỉ ra rằng là 97% phụ nữ đã có hơn một vấn đề về da. That there are 5 major skin concerns globally. Và có 5 vấn đề về làn da trên toàn cầu mà phụ nữ thường mắc hoặc thường gặp. That skin concerns vary by age. Và các cái vấn đề về làn da nó thay đổi theo độ tuổi. And that there's an interrelationship between these skin concerns. Và tiếp theo nữa là có mối tương quan giữa 5 cái vấn đề về làn da này với nhau. Do you think Artistry has learned a lot about skin? Các anh chị có thấy rằng Artistry đã quan tâm rất nhiều đến làn da không ạ? Do you think they're in the position to start moving toward personalization? Các anh chị có thấy rằng Artistry xứng đáng để đi đến cái cấp độ cao hơn, đó chính là cá nhân hóa không ạ? Yes. And what we are going to need to do, because there are a number of concerns, we need to have a multifaceted approach to dealing with these challenges.
Và làm thế nào để chúng ta có thể vượt qua được những cái thách thức này của làn da? Đó là chúng ta cần phải tiếp cận với nhiều cái mục đích khác nhau cùng một lúc. And the scientists at Artistry are ready to take on that challenge. Và các nhà khoa học của Artistry đã sẵn sàng để đối mặt với những cái thách thức đó. So my second point is why a serum? Và cái điểm thứ hai mà tôi muốn chia sẻ với các anh chị đó chính là tại sao lại là tinh chất. And of course, since I'm a scientist, I love to do surveys and collect data. Bởi vì tôi là một nhà khoa học nên tôi rất thích làm điều tra và thu thập các cái dữ liệu. So will you allow me to do an experiment right now? Các anh chị có đồng ý cho tôi làm một cuộc thử nghiệm ở đây không ạ? Cảm ơn ạ. So the question, with a show of hands from the women. Và bây giờ câu hỏi đầu tiên là tôi sẽ mời các chị phụ nữ ạ. How many? Từ từ ạ. Để đặt câu hỏi đã. No giveaway. This is a survey question. Đây là câu hỏi để điều tra chứ không phải tặng quà đâu các anh chị. Nice try. Và đây là một cái sự thử nghiệm rất là tuyệt vời đúng không ạ? With a show of hands, women, how many of you use a serum on a daily basis? Raise your Và hand. tôi muốn mời các chị làm, nếu mà ai mỗi ngày đều dùng tinh chất thì hãy giơ tay ạ, phụ nữ ạ. Oh, wow, good. Very good. Rất là tuyệt vời ạ. Well, whenever you do a survey, you want to also do the other side. Khi mà chúng tôi mà làm điều tra thì chúng tôi cũng sẽ làm một mảng bên kia nữa. So the question now is for the men. Nên là câu hỏi bây giờ dành cho các anh nam giới ạ. How many men use a serum on a daily basis? Bao nhiêu các anh nam giới sử dụng tinh chất mỗi ngày ạ? Oh, come on. Really? Thật không? That's it? Thật không? Các anh chị có thật không đấy? We have a lot of men that are not using serums. Chúng ta có rất nhiều các anh nam giới đang sử dụng tinh chất. What's happening? Điều gì đang xảy ra ở đây? Gentlemen, our ladies are working so hard to keep their skin looking beautiful and young and resilient. Các anh ơi, các anh có biết rằng các chị phụ nữ của chúng ta đã phải làm việc rất chăm chỉ và rất là chăm chỉ để có thể giữ được cho làn da của mình được tươi trẻ và săn chắc. And you're doing nothing. Còn các anh thì không làm gì cả. You're gonna run into her old friend. Các anh sẽ trở thành một người bạn già của các cô ấy. And she will say to your wife, "Wow, your skin is beautiful. What are you doing?" Và khi mà cô ấy nói với vợ của các anh rằng là da của cô ấy rất là đẹp thì các anh sẽ làm gì? And she's gonna say, "I've been using Artistry, and I use a serum every day." Và cô ấy sẽ chia sẻ rằng là tôi dùng serum tinh chất mỗi ngày và tinh chất đó của Artistry. And then she's gonna whisper to your wife, Và cô ấy sẽ nói với vợ của anh rằng, "Hey, what happened to him? này, điều gì đang xảy ra với anh ta đấy? He looks old." Anh ấy trông rất già. Gentlemen, we need to follow the example from the women. Các anh nam giới, các anh hãy học hỏi từ các chị phụ nữ đó mà. The reason I asked you why, we asked the question, why serum? Cái lý do tại sao mà tôi đặt câu hỏi vì sao phải dùng tinh chất ấy ạ? Because serums have the highest concentrated ingredients. Bởi vì là trong các cái tinh chất thì đều có nồng độ thành phần hoạt tính cao. They're designed to penetrate. Và tinh chất được thiết kế để có thể thẩm thấu nhanh. And they give the highest efficacy for your skin concern. Và nó sẽ giải quyết được một cách hiệu quả cao nhất đối với các vấn đề về làn da của chúng ta. In fact, when you look at the Artistry serums, you find that they have 2.5 times the key ingredients to address your skin concern as any other product they sell. Nếu mà khi chúng ta nhìn vào các tinh chất của Artistry thì chúng ta sẽ thấy những cái thành phần chính tác dụng tốt đến làn da phải gấp 2,5 lần so với những cái sản phẩm kem dưỡng khác. And ladies, I have a question for you. Và các chị ơi, tôi có một câu hỏi dành cho các chị phụ nữ ạ.
Because I can't ask the men, they're not using serums. Bởi vì tôi sẽ không hỏi những anh là dùng serum nữa, bởi vì tôi cũng đang dùng serum. I'm sorry, that's what the data shows. Tôi xin lỗi nhá, là bởi vì đây là những cái gì là số liệu nó chỉ ra. Do you notice that the serums rapidly penetrate into your skin? Các chị có biết rằng là tinh chất thì thẩm thấu rất nhanh vào làn da của chúng ta không ạ? That they absorb quickly. Nó thẩm thấu rất là nhanh, tốc độ rất là nhanh ạ. That is by design. Đó chính là bởi vì được thiết kế như vậy. We want to make sure that these precious ingredients rapidly enter the skin at all levels to address your skin concerns. Bởi vì chúng tôi muốn chắc chắn rằng những cái thành phần tuyệt vời này trong tinh chất sẽ nhanh chóng thẩm thấu xuống từng lớp, tất cả các tầng lớp của làn da để có thể giải quyết được những vấn đề mà làn da đang mắc phải. And therefore, the combination of the highest concentrated formulas with the rapid penetration creates the greatest results for addressing your skin concerns. Bởi vậy mà trong tinh chất là có cái thành phần hoạt tính nồng độ cao, có tốc độ thẩm thấu nhanh để có hiệu quả tối ưu nhất cho làn da của chúng ta. Do you agree? Các anh chị có đồng ý không ạ? Yeah! But I want to send you a little bit extra message. Nhưng mà tôi muốn gửi đến các anh chị một cái thông điệp rất là quan trọng. I need to be very clear. Tôi phải rất là rõ ràng ở cái phần này. You can't use just a serum. Chúng ta không thể chỉ dùng mỗi tinh chất. Yes, they have the highest ingredients and they penetrate the best. Đúng là tinh chất thì có nồng độ cao nhưng và có khả năng thẩm thấu nhanh. However, you still need to use a moisturizer. Nhưng mà chúng ta vẫn phải cần dùng kem dưỡng ẩm sau đó. That moisturizer sits on the top layer of skin and it helps lock in all those key ingredients. Và kem dưỡng giúp chúng ta là một lớp bề mặt bảo vệ trên cùng của làn da để khóa tất cả những cái thành phần tốt của tinh chất để tác động hiệu quả nhất trong làn da mà không bị bay ra ngoài. And thus, through the combination of a serum and a moisturizer used together is the best possible way to address your skin concerns. Thế nên là để giải quyết một cách hiệu quả nhất cho làn da của chúng ta thì chúng ta cần phối hợp giữa tinh chất và kem dưỡng. Đấy là một sự phối hợp hoàn hảo ạ. Do you agree? Các anh chị có đồng ý không ạ? So the third topic that we are going to discuss is why artistry. Đây là cái chủ đề thứ ba mà chúng ta sẽ cùng nhau thảo luận, đó chính là vì sao cần dùng tinh chất Artistry. Artistry has always been infused with nature, perfected by science, and thus leading the way to a personalized product. Và bởi vì tinh chất từ Artistry lấy cảm hứng từ thiên nhiên và hoàn thiện cùng với khoa học cũng như là cá nhân hóa dành cho chính các anh chị. So, artistry has always searched the globe to find the best natural ingredients to help your skin health. Và các nhà khoa học của Artistry thì liên tục tìm kiếm các cái nguồn thực vật tối ưu trên toàn cầu để đem lại cái thành phần từ thiên nhiên nhất để giải quyết các cái vấn đề làn da của chúng ta. And one of the best areas for these natural ingredients are botanicals. Và một trong những cái nơi mà có những cái tinh chất tốt nhất đó là tại những cái trang trại. But artistry has an advantage over every single other skincare company. Và Artistry thì khác biệt hơn hẳn so với bất kỳ một công ty làm về mỹ phẩm nào khác. We have Nutrilite. Bởi vì chúng ta có Nutrilite. Nutrilite has been in the business for over 80 years for the sourcing and growing of botanicals. Và các anh chị có biết là Nutrilite đã có hơn 80 năm lịch sử trong cái trồng trọt và thu hoạch tất cả những cái thực vật từ hữu cơ. They have extensive experience in what to plant, how to grow it on an organic farm, and when to harvest. Và họ đã có kinh nghiệm rất là nhiều năm trong việc là sẽ phải trồng cái gì, trồng ở đâu và khi nào thì thu hoạch. And the when to harvest is very important. Và khi nào thì thu hoạch thì rất là quan trọng. Because we want to capture those botanicals when the key ingredients are at their highest potency. Bởi vì khi nào thu hoạch sẽ quyết định là lúc cái thời điểm nào là thời điểm thực vật có dưỡng chất cao nhất.
In fact, Artistry also has the expertise in extracting these key ingredients. Và Artistry cũng có những cái nơi có trồng riêng để nghiên cứu ra những cái thành phần tốt cho làn da. And they can assure that they can create the highest potency, most concentrated, and the highest quality botanical ingredients. Thế nên là các nhà khoa học của Artistry thì luôn chắc chắn rằng sẽ tạo ra được các cái thành phần tinh chất nồng độ cao nhất, hiệu quả nhất cũng như là sạch nhất cho làn da của chúng ta. Can any other skincare company do that? Có một công ty làm về mỹ phẩm nào có thể làm được như vậy không các anh chị? No. Không có ạ. And so the scientists at Artistry turned to our colleagues at Nutrilite. Và bởi vậy mà các nhà khoa học của Artistry đã tìm đến các nhà khoa học của Nutrilite. With their assistance, they were identifying key botanicals that could be used for skin health benefits. Và họ tìm ra được các cái loại thực vật được chọn để tốt nhất cho làn da của chúng ta. And together, the scientists were able to create a 100% phyto-infused water. Và đó chính là lý do tại sao mà các nhà khoa học đã nghiên cứu ra cái nguồn 100% nước thực vật giàu dưỡng chất. And they also work together to determine how do they maintain that peak potency of these phytochemicals. Và họ cũng nghiên cứu ra làm thế nào được duy trì một cách hiệu quả tối đa về chức năng của các thực vật này. And in the end, they identified 5 key Nutrilite source botanicals. Và đó chính là lý do mà các nhà khoa học đã tìm ra 5 cái thành phần tối ưu nhất cho làn da. There were acerola cherry, Đó chính là Artistry cherry, black currant, quả lý chua đen, green tea, trà xanh, pomegranate, quả lưu and spinach. và rau chân vịt. Have you seen these before? Các anh chị đã nhìn thấy những thứ này trước đây chưa ạ? You must know a little bit about Nutrilite. Các anh chị đã cũng biết sơ về Nutrilite rồi đúng không ạ? Well, now let's take a little closer look at these botanicals. Và bây giờ chúng ta cùng nhìn sâu hơn nữa vào các loại thực vật này ạ. Green tea has for a long time been known in the Asian cultures for its antioxidants. Có phải là trà xanh đã được biết đến rất là nhiều năm ở tại châu Á về chống oxy hóa không ạ? In addition, black currant and spinach have high antioxidants. Và quả lý chua đen cùng với rau chân vịt cũng có một cái hàm lượng chống oxy hóa rất cao. In addition, you may remember pomegranate from Ideal Radiance and the brightening effect it can have on skin. Và các anh chị cũng có nhớ về quả liệu xuất hiện ở trong sản phẩm Ideal Radio đúng không ạ? Và để giúp cho làn da sáng hơn. And of course, we know Nutrilite's acerola cherry, correct? Và đương nhiên là chúng ta sẽ biết quả Artistry cherry của Nutrilite đúng không ạ? It's known for its antioxidants as well as its brightening in skin. Và Artistry cherry được biết đến là một nguồn nguyên liệu để chống oxy hóa cũng như là chóng sáng cho làn da. But did you realize that there are new findings on acerola? Sorry. Do you know that there are new scientific findings on acerola cherry? Và các anh chị có biết là có một cái phát hiện mới về khoa học về cái quả Artistry cherry không ạ? It has been determined, working through our colleagues, Dr. Gary Fisher at the University of Michigan, Và một tiến sĩ từ Đại học Michigan á, some of the newest findings have identified đã nghiên cứu ra một trong những cái phát hiện mới that acerola cherry also has anti-aging benefits and helps address wrinkles. và Artistry có tác dụng trong chống lão hóa về việc điều chỉnh và cải thiện nếp nhăn các anh chị. This is brand new findings. Các anh chị có thấy mới về điều này không ạ? And together, these 5 botanicals were chosen because collectively, Bởi vì là tại sao 5 cái thành phần thực vật này được lựa chọn, bởi vì chúng hỗ trợ và tương tác lẫn nhau. they have high antioxidants, brightening, and soothing for the skin. Để giúp cho làn da của chúng ta chống oxy hóa, trắng sáng và mềm mịn hơn. The second category is perfecting this nature with science. Và một cái mảng nữa mà tôi muốn nhắc đến đó chính là tính hiệu quả thông qua cái dưỡng chất giàu thực vật này.
You cannot just simply rub these ingredients on your skin and they magically go into your skin. Chúng ta không thể nào mà chỉ có thoa cái tinh chất lên đề ra và nó tự động chạy vào sâu bên trong. So the scientists have to figure out ways to increase the penetration. Thế nên là các nhà khoa học đã phải nghiên cứu làm thế nào để tăng tính hiệu quả của tinh chất. But the scientists knew that they wouldn't accept just what levels of penetration we had before. Và các nhà khoa học cũng vẫn không chấp nhận về cái mức độ hiệu quả mà mình đã có trước đây. And therefore they created a new base formula that increased penetration of key ingredients by 175%. Đó chính là lý do tại sao mà các nhà khoa học đã nghiên cứu ra một loại tinh chất nền để tăng tính hiệu quả các tinh chất chuyên sâu lên 175%. And that includes these 5 botanicals from the Neutralite sources. Và trong cái tinh chất nền này chứa đủ cả 5 loại thực vật mà tôi vừa mới nhắc đến với các anh chị. Now, when you're designing a product, you also have to look at synergy or harmony between your treatments. Và khi mà chúng ta có được công thức cho làn da, chúng ta cũng phải để ý đến cái sự hòa hợp và sự tương hỗ của các cái thành phần trong cái sản phẩm của chúng ta đối với làn da. And so our scientists created these new amplifiers to hold the precious ingredients to address your skin needs. Đó chính là lý do tại sao mà các nhà khoa học đã nghiên cứu các cái lọ tinh chất chuyên sâu để hướng đích từng cái vấn đề của làn da. And do you remember earlier when I talked about dehydrated skin and wrinkles being interconnected? Và các anh chị còn nhớ khi mà lúc phần trước tôi chia sẻ về sự mối tương quan giữa sự làn da bị thiếu nước và bị nếp nhăn không ạ? We have to create amplifiers that can work together to solve the challenges that you have. Nên là chúng tôi phải nghiên cứu ra những cái tinh chất chuyên sâu để nó có thể làm việc và phối hợp được với nhau để có thể giải quyết hai cái vấn đề mà nó tương quan đến nhau như vậy. And so you can consider it that we are looking at all layers, from the upper layer to the lowest level of skin, of addressing these needs. Và các anh chị thấy rằng là chúng tôi sẽ nghiên cứu ra cái giải pháp để làm thế nào để có thể tiếp cận được giải quyết các vấn đề từ tầng trên cùng của da cho đến tầng đáy của làn da. And I can tell you they've been successful. Và tôi mạnh dạn chia sẻ với các anh chị là chúng tôi đã thành công về cái nghiên cứu này. I also gave you a second example of interdependencies. Và tôi cũng cho các anh chị cái ví dụ thứ hai về mối tương quan giữa các vấn đề về làn da. And that's when we talked about wrinkles and sagging skin. Đó là giữa mối tương quan giữa làn da bị nếp nhăn và làn da chảy xệ. These are advanced signs of aging and the breaking down of the resilience of skin. Là cái việc này xảy ra khi mà cái tầng cuối của tầng dưới của làn da nó bị phá vỡ cái sự nâng đỡ. And we need to rejuvenate those building blocks at the lowest level. Thế nên là chúng ta phải đưa ra giải pháp để làm trẻ hóa và kết nối lại cái sự đứt gãy ở cái tầng dưới đó. They were also successful at that, and we'll talk more about that later. Và chúng tôi cũng đã thành công và tôi sẽ chia sẻ sau này phần sau kỹ hơn với các anh chị. And so now that we've completed the first half of the talk, và chúng ta đã cùng nhau vừa hoàn thiện cái phần đầu của cái bài chia sẻ của tôi ngày hôm nay. do you believe Artistry has collected the data to understand skin? Các anh chị có tin rằng là Artistry đã thực sự thu thập các dữ liệu để hiểu về làn da không? Does it make sense why Artistry has chosen the serum to address your skin concerns? Và điều có ý nghĩa không khi mà Artistry đã kiến tạo nên cái tinh chất này để giải quyết các cái vấn đề làn da mà phụ nữ đang quan tâm? And do you believe that Artistry has a strategic difference with Neutralite that makes them more advanced in botanicals than any other skincare company? Và các anh chị có tin rằng là Artistry đã phối hợp rất là tuyệt vời với Neutralite để kiến tạo ra trong sản phẩm của mình có những cái thành phần thực vật đặc biệt để tạo ra sự khác biệt hoàn toàn so với tất cả các cái công ty làm về mỹ phẩm khác không ạ? And therefore, do we collectively believe that we're ready for personalization? Và bởi vậy các anh chị có tin tưởng rằng chúng ta sẽ có một giải pháp để cá nhân hóa dành cho chính chúng ta không ạ? Let's take a look at a video that introduces our new product line. Và bây giờ chúng ta sẽ cùng xem một đoạn video clip ạ.